Chào mừng bạn đến với Sinh tồn Review. Có lẽ lúc này đã là thời điểm để thư giãn sau một ngày dài. Vậy hãy cùng khám phá một công trình sinh tồn đầy thú vị giữa thiên nhiên hoang dã, nơi mọi áp lực dường như tan biến và chỉ còn lại cảm giác thư thái tuyệt đối. Hãy chuẩn bị thật thoải mái trước khi bắt đầu hành trình hôm nay, kéo chăn lên thật ấm và cùng tôi bước vào câu chuyện sinh tồn đầy bất ngờ này. Nhân vật chính của chúng ta là Du Chỉ Đằng, một người đam mê xây dựng giữa thiên nhiên. Trong một ngày thời tiết vô cùng thuận lợi, anh tiến sâu vào khu rừng để tìm địa điểm lý tưởng, và rồi một vách đất dựng đứng đã thu hút sự chú ý của anh. Nhìn qua có vẻ chẳng có gì đặc biệt, nhưng trong mắt một người giàu kinh nghiệm, đây lại là một kho báu thực sự. Sau khi xác nhận không có vấn đề gì, anh đặt xuống ba lo trên lưng. Anh nhanh chóng bắt đầu thu thập vật liệu. Một thân cây có kích thước phù hợp được lựa chọn đầu tiên. Chiếc rìu liên tục bổ xuống đầy dứt khoát. Chẳng mấy chốc thân cây đã đổ xuống nền đất. Du Chỉ Đằng lập tức vận chuyển về công trường, sau đó lắp ráp bộ cưa cầm tay để chính thức bước vào giai đoạn xây dựng. Nhưng điều khiến nhiều người tò mò là anh sẽ biến vách đất tưởng chừng vô dụng này thành thứ gì? Câu trả lời sẽ dần được hé lộ ngay sau đây. Công trình lần này khá đặc biệt, bởi nó sẽ được xây dựng ngay trên vách đất để thuận tiện cho việc thi công. Vì thế trước tiên anh cần tạo ra một chiếc thang để di chuyển thuận tiện. Những năm tháng tích lũy kinh nghiệm ngoài thiên nhiên đã giúp tay nghề của anh tiến bộ đáng kể. Chỉ trong thời gian ngắn, một chiếc thang chắc chắn đã hoàn thành. Nếu bạn yêu thích những công trình sinh tồn độc đáo như thế này, đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh Sinh tồn Review để không bỏ lỡ những hành trình đầy ấn tượng phía trước. Tiếp theo, anh ấy cầm lấy cái xẻng đa năng, bắt đầu đào đất ở độ cao 2,5 mét. Sau khi loại bỏ lớp đất lỏng lẻo trên bề mặt, lớp đất hỗn hợp chắc chắn bên trong lộ ra. Du Chỉ Đằng dồn sức vào, cuối cùng đã đào ra một chỗ đủ để đứng. Điều này cũng giải thích rất tốt mức độ chắc chắn của lớp đất, không cần lo lắng về vấn đề sạt lở. Sau những ngày đêm đào bới không ngừng, cuối cùng đã mở rộng ra vài mét vuông bên trong núi. Xuất phát từ việc sắp xếp không gian hợp lý, Du Chỉ Đằng không chỉ phải lên kế hoạch cho chỗ để đồ trên tường, mà còn phải mở rộng không gian lò sưởi bên trong, đào một rãnh chéo làm lối thoát khói, thì chuyển trọng tâm công việc xuống mặt đất. Anh ta đào ra vài rãnh đan xen kết nối với lò sưởi, đồng thời cũng sắp xếp công việc lắp đặt sưởi ấm dưới sàn. Không thể không nói, thằng nhóc này quả thật là sinh viên xuất sắc, tư duy xây dựng rõ ràng và cụ thể, sắp xếp tất cả công việc một cách có trật tự. Tiếp theo, anh ta lại đến khu rừng để mua sắm không tốn tiền. Lần này Du Chỉ Đằng muốn hái một ít dây leo để làm một cái giỏ đeo lưng, chuẩn bị cho việc vận chuyển vật liệu sắp tới. Anh ta dùng những dây leo dài làm khung sườn, xếp thành hình chữ X, sau đó dùng dây leo mảnh quấn quanh từng bước, tạo thành một cái giỏ hình ống dài. Mặc dù hình thức không đẹp lắm, nhưng bù lại thì chắc chắn và bền. Sau đó dùng dây leo phẳng làm quai đeo, một chiếc giỏ đeo đơn giản và tiện dụng đã được hình thành. Anh ấy đến một mỏ đá bỏ hoang, chọn một số viên đá phẳng cho vào giỏ, không chỉ nâng cao đáng kể hiệu quả vận chuyển, mà còn không bị các cạnh sắc của đá làm rách tay. Mặc dù đã có sự hỗ trợ của giỏ đeo, nhưng cũng khiến anh phải chạy đi chạy lại vài lần mới thu thập đủ các viên đá cần thiết. Sau khi trở về nơi trú ẩn, anh phủ các viên đá lên đường ống sưởi, đổ một ấm nước suối 582, khuấy đều với đất sét đã đào lên, nặn thành từng viên bùn và ném vào trong nhà để làm kín đường ống sưởi. Sau đó, anh ta chẻ một đoạn gỗ thẳng ra, dùng dao đục để khoét rỗng bên trong. Sau đó, anh ta hái một ít nhựa thông từ cây thông. Đây là vật liệu xây dựng tự nhiên hiếm có trong hoang dã, không chỉ có thể dùng để dán các vật phẩm, mà còn có thể dùng để sửa chữa mái nhà chống thấm. Chỉ thấy anh ta đóng 3 cái giá đỡ xuống đất, đặt nhựa thông vào trong cốc sắt, đốt một đống lửa lớn để chúng tan chảy thành chất lỏng, thì có thể biến gỗ nguyên khối thành một ống khói rỗng. Để đảm bảo nó chắc chắn và bền bỉ, Tiểu Du còn đặc biệt dùng dây mây để buộc lại, để có thể khớp vào ống khói trên tường. Bên ngoài thì dùng bê tông hoang dã để bịt lại là được. Do công việc tiếp theo cần sử dụng nhiều ván gỗ, Tiểu Du đến rừng thông, tìm những khúc gỗ khô chết, cắt chúng thành những chiều dài phù hợp, mang về trại để dự trữ. Sau đó chế tạo những que gỗ thành khung cửa và đóng xuống đất. Làm một bàn chế biến đơn giản, thì có thể bắt đầu chế biến gỗ. Anh ta trước tiên chẻ gỗ nguyên khối thành hình vuông, như vậy khi cắt ván gỗ sẽ ổn định hơn. Sau đó kéo lưỡi cưa, tách từng tấm ván gỗ ra. Ai đã từng sờ tay lên ván gỗ đều biết, bước này không chỉ kiểm tra tay nghề của thợ thủ công, quan trọng nhất là phải giữ tay vững. Nếu không thực tập khoảng 2 năm rưỡi, cũng không thể cắt ra được những tấm gỗ đều như vậy. Các bạn thấy tay nghề của anh ấy như thế nào? Hãy để lại ý kiến của các bạn dưới phần bình luận nhé. Cũng đừng quên cho mình xin một like nhé các bạn, để mình có động lực làm những video hay hơn gửi đến các bạn nhé. Xin cảm ơn. Sau khi thu thập đủ nhiều tấm gỗ, Tiểu Du sẽ chế biến chúng thành những mảnh nhỏ, sau đó cắt các rãnh khớp trên đó, ghép chúng lại với nhau, thì sẽ tạo thành các khuôn mẫu với kích thước khác nhau. Tiếp theo, anh ấy dùng một cái giỏ để tìm đất sét sạch trong tự nhiên, đập đất thành bột, trộn với nước sạch, thì sẽ có được bê tông có độ dính cực mạnh. Tiểu Du ấn chúng đều vào trong khuôn, đặt vài cành cây vào làm thép cây hoang dã, đổ bê tông cho đầy đến mặt phẳng của khuôn, sau đó cắm thêm một thanh nhỏ, chờ cho nó khô tự nhiên thì sẽ hình thành mặt bếp. Tiếp theo, Du Chỉ Đằng làm theo cách tương tự để sản xuất các bộ phận bê tông khác, đặt nền tảng cho việc xây dựng nơi trú ẩn. Các bạn có biết anh ấy đang chuẩn bị làm gì với các khối đất này không? Hãy để lại ý kiến của các bạn dưới phần bình luận nhé, để anh em chúng ta cùng thảo luận nhé. Ai là người đón trúng đầu tiên, mình sẽ gửi tặng một món quà bí mật cho người đó. Cũng đừng quên bấm thích video để ủng hộ cho kênh nhé các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Mỗi lượt thích của các bạn không mất gì, nhưng đó là động lực lớn nhất để mình có thể tạo ra thật nhiều video hay và hấp dẫn hơn, gửi đến các bạn thư giãn sau một ngày lao động vất vả. Trong thời gian chờ khô tự nhiên, anh ta sẽ khoét rỗng phần giữa của một khúc gỗ vuông, khắc tạo ra khuôn gạch đỏ. Thật không biết đầu óc của Tiểu Du trông như thế nào, sao lại có nhiều ý tưởng kỳ lạ như vậy nhỉ? Sau khi khuôn gạch được hoàn thành, Tiểu Du bắt đầu quá trình sản xuất gạch thô. Mỗi viên đều phải được nén chặt, xả hết không khí trong đất sét.
Sau đó, bôi trơn bề mặt để đảm bảo tính thẩm mỹ. Sau hàng chục lần thao tác lặp đi lặp lại, anh ta có thể thu được một lượng lớn gạch thô. Tiếp theo, Tiểu Du tiếp tục chế tác từng khúc gỗ. Âm thanh của rìu va chạm với gỗ vang vọng trong khu rừng tĩnh lặng. Khi những mảnh vụn gỗ không ngừng rơi xuống, những khúc gỗ ngay ngắn dần dần hình thành. Anh ta cắt gỗ thành những kích thước phù hợp, tạo mộng ở một đầu và chèn một đoạn đinh gỗ vào, sử dụng nguyên lý của đinh mở rộng để khớp với mộng nối, tạo ra khung cửa cho nơi trú ẩn. Tiền thể gia công trục ở ngưỡng cửa và trên cùng, để thuận tiện cho việc lắp đặt cánh cửa sau này. Sau đó, Du Chỉ Đằng đã đào xong hố móng trong nhà, đặt khung cửa vào hố và đầm chặt lại. Lúc này, gạch đã khô gần như hoàn toàn, chuyển tất cả chúng vào trong nhà, bắt đầu xây dựng tường để đóng kín cửa ra vào. Anh ấy trước tiên trải một lớp bê tông trên mặt đất, sau đó đặt gạch đất theo hàng ngăn nắp, xây một vòng quanh tường trước, sử dụng gùi để vận chuyển một mẻ đất sét, làm phẳng độ cao của mặt đất. Sau đó có thể tiếp tục xếp gạch lên trên. Đối với những góc khuất, cần phải cắt gạch thành kích thước phù hợp để vừa vặn với các khoảng trống, như vậy có thể giữ cho tường vững chắc. Và những cấu kiện bê tông đã được làm trước đó, bây giờ cũng đã phát huy tác dụng. Lắp đặt bếp vào trong lò, có thể nâng cao hiệu suất cháy của củi, nhiệt cũng có thể vào mương ngầm qua các lỗ nhỏ, giúp mặt đất trở nên ấm áp. Các thành phần hình chữ nhật được sử dụng làm dầm, lắp đặt trên hốc tường, như vậy mới tạo thành tường gạch hoàn chỉnh. Còn ống khói của lò sưởi, anh ấy còn cần chia gạch đất thành hai phần, dựa vào vách núi để xây dựng phần chính, sau đó phủ lên một lớp che mưa, ngăn chặn nước mưa tràn vào. Thế là xong. Du Chỉ Đằng nhờ vào tay nghề ngói điêu luyện, đã trang trí cho bức tường trong nơi trú ẩn trở nên gọn gàng và đẹp mắt. Chớp mắt đã đến chiều tối, Tiểu Du còn phải chuẩn bị cho việc ngủ qua đêm hôm nay. Anh ấy trước tiên tích trữ củi đầy đủ, sau đó quay người ra ngoài, dùng cành cây nhỏ buộc thành một cái lưới hình vuông, cách một đoạn lại buộc một cái móc câu, làm một thiết bị câu cá. Sau đó đến hoang dã tìm kiếm thực phẩm khác. Dưới những củ khoai tây hoang dã như thế này chắc chắn còn nhiều, chỉ cần tìm kiếm xuống dưới là có thể tìm thấy không ít. Anh ấy trở về nơi trú ẩn và nhóm lửa trại, đặt khoai tây trực tiếp vào lửa để nướng. Sau nửa giờ, có thể thu hoạch hai củ khoai tây thơm ngon. Khi tôi nghĩ rằng anh ấy muốn làm một chiếc bánh khoai tây, ai ngờ anh ấy lại treo nó lên móc câu để câu cá. Theo tôi, thằng nhóc này chắc chắn chưa từng trải qua sự khắc nghiệt của hoang dã, để đói vài lần thì sẽ biết nguyên liệu quý giá đến mức nào. Ngay sau đó, anh ấy đến bên suối, chọn một vị trí phù hợp, dùng đá cuội tạo thành một hàng rào hình vuông quanh miệng bầu. Chỉ cần có cá bơi qua đây chắc chắn sẽ bị câu. Trên đường về, tiện tay hái một giỏ lá dương xỉ, trải trên mặt đất có thể làm giường tạm thời, lấy ra gia vị quý giá đã cất giữ để dự trữ. Sau khi dọn dẹp hành lý xong, anh ấy lại trở về bên dòng suối, đã có không ít lươn mắc câu. Tiểu Du thu thập chúng lại, treo lại mồi và thả chúng trở lại nước, rồi có thể thoải mái trở về và bắt đầu chuẩn bị bữa tối. Anh ấy dùng que tre sâu lương thành chuỗi, đặt vào miệng ống khói để xông khói. Sau đó, cắt hành tây và cà chua, cho vào chảo xào cho ráo nước, thêm một ít nước sạch và đun sôi, rồi có thể hầm khoai tây với các nguyên liệu khác. Cuối cùng rắc một chút hành lá lên trên. Nồi khoai tây nghiền cà chua chua chua, kích thích vị giác, đã sẵn sàng ra khỏi bếp. Kết hợp với lương xông khói, cuộc sống nhỏ bé thực sự rất thoải mái. Sau một đêm, Du Chỉ Đằng đơn giản ăn một bữa sáng, rồi lại bắt đầu công việc xây dựng nơi trú ẩn. Anh ấy tiếp tục trộn bê tông để xây dựng, xây gạch đất trên khoảng đất trống, tạo ra một lò đất để nung gạch. Sau đó, đến rừng tìm vỏ cây miễn phí, đốt chúng thành tro than, sử dụng cái rổ mới làm, lọc bỏ những tạp chất trong tro, rắc một ít lên đá để tránh dính, thì có thể bắt đầu làm sản phẩm đất sét nung. Du Chỉ Đằng nén đất sét cho phẳng, sau đó dùng cành cây cắt thành những miếng đất vuông vắn, đặt chúng trên mặt đất để làm khô, sau đó tiếp tục làm tương tự, tạo ra một số lượng lớn sàn có kích thước giống nhau. Sau một ngày, miếng đất hoàn toàn khô, anh cẩn thận thu thập chúng lại, đặt vào lò đất đã làm sẵn, đốt lửa trong lò để nung. Trong thời gian chờ nung, có thể bắt đầu nghĩ đến việc làm đồ nội thất. Du Chỉ Đằng tham khảo cách làm trước đó, tiếp tục chẻ một lượng lớn ván gỗ, sau đó khoan lỗ mộng bên trong ván gỗ. Sau khi chèn một cái đinh gỗ vào, có thể ghép hai tấm gỗ lại thành một khối. Bằng cách này, Tiểu Du đã có một mặt bàn hoàn chỉnh. Sau đó, anh ấy kết nối chân bàn với mặt bàn, nó trở thành chân bàn có thể xoay tự do. Cân nhắc đến vấn đề lắp đặt với tường, anh ấy cũng khoan trục ở giữa một thanh gỗ vuông, lắp đặt ở hai bên mặt bàn, chỉ cần xây dựng vào lỗ đã để sẵn trên tường là được. Có một bàn ăn để dùng cơm, tất nhiên không thể thiếu một chiếc ghế gỗ nguyên khối, để không chiếm diện tích trong nhà. Anh ấy cũng chọn làm theo kiểu gặp lại. Tiểu Du trước tiên tham khảo cách làm trước đó để chế tạo tấm gỗ, xếp chồng hai thanh gỗ vuông chéo nhau, kết nối theo hình thức trục xoay, sau đó cố định với tấm gỗ, tạo thành một chiếc ghế nhỏ gặp lại. Để tiện cho việc cất giữ, anh ấy cũng đã làm một hộp đựng, chỉ cần nhét vào lỗ trên tường là được. Việc làm cửa sổ thì tương đối đơn giản, nhưng anh ấy chuẩn bị không đi theo lối mòn. Chỉ thấy anh ấy đã mài trục ở hai đầu tấm gỗ, sử dụng bản lề làm bằng tay, kết nối hai tấm gỗ lại với nhau, sau đó lắp đặt vào rãnh của khung cửa sổ, tạo ra một cửa sổ gặp loại trượt. Thật sự đã phát huy tối đa kỹ thuật mộc.
chắc chắn rằng Tiểu Du đã phát hiện ra. Đến bây giờ, mái nhà của nơi trú ẩn vẫn chưa hoàn thiện. Du Chỉ Đằng đã khoét rãnh trên thành gỗ, hai đầu được gia công thành mộng, sau đó đặt trên mặt đất để lắp ráp thử. Khoan sẵn mộng ở các điểm góc, thì có thể đặt chúng lên đỉnh tường, lắp ráp khung mái nhà. Tiếp theo lại làm tan chảy một ít keo thông, bôi lên mặt trong của tấm gỗ, lấp đầy các khe hở giữa các tấm mái, nhằm đạt được hiệu quả chống thấm nước. Còn khe hở giữa tấm gỗ và thân núi được lấp đầy bằng lá dương xỉ, ít nhất có thể có tác dụng giữ ấm một chút. Cứ như vậy lặp lại thao tác, công việc mái nhà có thể hoàn tất. Và lúc này, các mảnh đất trong lò gạch đã trải qua 3 ngày 3 đêm đun nấu, đã tiến hóa thành những mảnh gốm chắc chắn. Tiểu Du đã trải chúng trên mặt đất để tạo ra một sàn nhà sạch sẽ và gọn gàng cho không gian trong nhà. Mặc dù nơi trú ẩn cách mặt đất 2,5 mét, đủ để đảm bảo an toàn cho không gian bên trong, nhưng xét đến việc có nhiều kẻ xấu ngoài quan giả, công việc của cánh cửa chính vẫn cần được sắp xếp. Tiểu Du lúc này có một ý tưởng mới, anh ấy chuẩn bị thiết kế một cánh cửa đa chức năng. Chỉ thấy anh ấy trước tiên lắp ráp phần cánh cửa, sau đó dùng gỗ làm 2 chiếc thang, để 2 chiếc thang lớn nhỏ có thể lồng vào nhau, kết nối chúng với phần cánh cửa bằng dây thừng. Như vậy đã có một cánh cửa vừa đảm bảo lưu thông vừa bảo vệ sự riêng tư. Vì đã có hệ thống sưởi dưới sàn, việc làm giường trở nên tương đối đơn giản. Anh ấy đã thu thập một loạt thân cây sậy ngoài quan giả, cắt chúng thành chiều dài đồng nhất, dùng dây thừng để buộc lại tạo thành một tấm chiếu. Như vậy giải quyết được vấn đề ngủ nghỉ. Đối với ánh sáng vào ban đêm, Tiểu Du thông minh cũng có giải pháp cho vấn đề này. Anh ấy đã khoét một đoạn gỗ nhỏ, buộc lại bằng dây thừng. Đổ nhựa thông đã tan chảy vào giữa, đó chính là nến nhựa tự nhiên. Sử dụng ván gỗ để làm một chiếc đèn treo đơn giản, treo ở giữa trần nhà, thêm một chút ánh sáng ấm áp cho cuộc sống ban đêm. Từ đó, Du Chỉ Đằng đã trải qua trọn vẹn 90 ngày, hoàn thành việc xây dựng căn cứ bí mật của mình, một nơi trú ẩn an toàn như thế này. Các bạn có thích cuộc sống như Du Chỉ Đằng không? Nếu là bạn thì bạn sẽ ở đây được bao lâu? Hãy để lại câu trả lời dưới phần bình luận nhé. Cũng đừng quên bấm thích video và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video. Chúc bạn một đêm ngon giấc. Hẹn gặp ở video tiếp theo.